Liên minh huyền thoại là một cụm từ được sử dụng rất thường xuyên trong thời đại ngày nay, nhưng cụm từ này đã tóm tắt hoàn hảo sự trị vì của các liên minh sư tử đực tại vùng Sabicens. Khu du lịch hoang dã nổi tiếng Sabicens ở Nam Phi đã cho ta thấy nhiều liên minh sư tử đực trong vòng 30 năm qua. Một số trong đó đã thay đổi mãi mãi động lực phát triển của sư tử, để lại dấu ấn lớn trên vùng cát nóng của châu Phi. Chúng ta sẽ tôn vinh và nhớ về chúng như ngũ hoàng của Sabicens. 5 liên minh sư tử hùng mạnh nhất. Nội dung này sẽ được mình chia làm 2 phần. Phần 1 sẽ là 3 liên minh sư tử đầu tiên. 1. Liên minh West Street. 5 con sư tử đực West Street, còn được gọi là Ironfield hoặc Sparta, được sinh ra vào khoảng năm 1990 trong vườn quốc gia Kruger. 5 thành viên bao gồm Broken Nose, Max Senior, Blondie, Score Eyebrow và Score Nose. Chúng đã gia nhập Sabicens vào khoảng năm 1994 để tìm kiếm lãnh thổ của riêng mình. Sau khi kiểm soát đàn Ottawa, chúng đã sinh ra liên minh 4 sư tử đực Split Rock. Trong đó 2 con sẽ đi vào lịch sử với tên Score và Tyson. Đến năm 1996, chúng đã kiểm soát đàn Castleton, sinh ra liên minh 6 sư tử đực là Roller Coaster. Sau khi khẳng định sự thống trị của mình, 5 anh em này di chuyển để kiểm soát đàn Sparta, mà lúc đó đang dưới sự kiểm soát của các con sư tử đực Maniletti có bờm vàng và bờm đen. Nhiều năm sau, một con đực không rõ nguồn gốc của đàn West Street từ một đàn sư tử khác đã tham gia đàn Sparta. Lúc đó cũng sinh ra 5 con sư tử đực trẻ, đó chính là Makulu, kẻ sau này sẽ thành lập liên minh Mapogo. Trong lúc Score Eyebrow đang giao phối với một con sư tử cái lạ lẫm ở xa về phía đông, thì bị 3 con sư tử đực Malawadi trẻ hơn bắt gặp. Đó là một trận chiến dã man mà Score Eyebrow đã dùng toàn bộ sức mạnh của mình, nhưng đáng tiếc nó đã mất vì vết thương vài tuần sau. Một vài tháng sau, Score Nose cũng đụng độ với 3 con sư tử đực Malawadi. Một lần nữa, một trong những con sư tử đực West Street bị đánh hội đồng nhưng cũng đã chiến đấu ngoan cường. Sau trận chiến, liên minh Malawadi không bao giờ xâm nhập khu vực này nữa, nhưng cũng không còn thấy Score Nose xuất hiện. Các bạn có thể đặt mua áo Godzilla hoặc khủng long tại trang áo Godzilla.com để ủng hộ mình. Hình ảnh được in vào áo bằng công nghệ in chuyển nhiệt đem lại chất lượng cao nhất. Vào khoảng năm 2003, các con sư tử đực Roller Coaster đã vào khu vực của cha chúng. Có một số cuộc chiến và 3 con sư tử đực West Street còn lại đã bảo vệ lãnh thổ thành công trước những cuộc tấn công này. Một đêm, Blondie đã tham gia vào trận chiến giữa các liên minh sư tử đực Roller Coaster và Old Golf Course. Không biết rõ ai trong hai liên minh này đã kết thúc cuộc đời của Blondie trong trận chiến này. Max Senior là một trong 2 con sư tử đực West Street cuối cùng còn sống sót đến năm 2004. Theo báo cáo cũ, nó đã nhiễm trùng bệnh lao sau khi ăn thịt xác một con trâu. Tình trạng của nó trở nên tồi tệ nhanh chóng và vị lãnh đạo huyền thoại này đã chết dưới bóng cây. Broken Nose, kẻ còn lại trong 5 anh em, cũng nhiễm trùng bệnh lao vì một đợt dịch bùng phát trong đàn trâu. Nó đã chiến đấu một cách dũng cảm với sự trợ giúp từ Makulu, nhưng đến tháng 8, nó đã yếu đến mức mà những người bảo vệ rừng đã phải cho nó chết êm dịu. Đó là sự kết thúc của các con sư tử đực West Street. 2. Liên minh Mapogo. Liên minh 6 sư tử đực Mapogo gồm Makulu, Rasta, Pretty Boy, Dreadlocks, Kinky Tail và Mr. T, được biết đến với tên là những anh em chung huyết thống. Đây có lẽ là huyền thoại nổi tiếng nhất từ vương quốc sư tử mà vẫn làm cho mọi người phải say mê cho đến ngày nay. Sinh ra vào năm 1998 và gia nhập đàn Sparta vào năm 2000, Makulu đã là bố già của băng đảng nổi tiếng này. Băng này còn được gọi là Mafia, hải tặc, những kẻ ăn thịt đồng loại, ác quỷ hoặc Spartan. Vào năm 2001, 5 người em trai cùng cha khác mẹ với nó đã sinh ra, và vì vậy thời kỳ Mapogo bắt đầu. Makulu là con trưởng, đã giúp đỡ cha mình là Max Senior và Broken Nose của liên minh West Street vào năm 2003, đánh dấu lần đầu tiên trở thành thành viên của một băng sư tử của nó. Nó sử dụng kinh nghiệm này vào năm 2004 và thường rời xa đàn sư tử cái cùng với Rasta và Pretty Boy và lang thang như một liên minh Sparta trẻ. Thông qua những con sư tử cái Sparta, chúng học cách trở thành những thợ săn thành công. Trong danh sách con mồi của chúng có trâu, voi con, tê giác và thậm chí cả hươu cao cổ. Sau khi Dreadlocks, Kinky Tail và Mr. T cũng lớn lên, và áp lực từ các liên minh Split Rock và Roller Coaster ngày càng gia tăng, 6 thành viên Mapogo đã rời khỏi Malamala và đi vào phía nam, sau đó chuyển sang phía tây.
Thời gian du mục của các Mapogo nhanh chóng kết thúc khi chúng giết đàn Manileti và kiểm soát đàn đầu tiên vào năm 2006 và 2007. Chúng hoành hành không ngừng khắp Sabicens, giết hơn 100 con sư tử theo lời kiểm lâm. Bây giờ chúng là những con sư tử đặc biệt nhất ở Sabicens. Năm 2008 xảy ra một tranh chấp quyền giao phối giữa Makulu và Mr. T. Kết quả là hai con Mapogo trẻ nhất là Mr. T và Kinky Tail rời bỏ phần Tây của Sabicens và di chuyển sang phía Đông. Tại đó xuất hiện thần thoại về bộ đôi không biết thương hại và loại bỏ mọi kẻ xâm nhập. Mặc dù các con Mapogo đã bị tách rời, chúng đã tái hợp một vài lần và cùng tuần tra vương quốc lớn nhất từng tồn tại, với 9 đến 11 đàn sư tử dưới sự kiểm soát của mình. Sabicens trở thành thành phố Mapogo. Điều này thay đổi một cách đáng kể vào năm 2010. Vào ngày 8 tháng 6, xảy ra một cuộc xung đột với một liên minh mới. 5 con sư tử đực Mazingilane. Hai con Mapogo trẻ nhất bắt được người đứng đầu của Mazingilane và giết nó trong một trận chiến dã man. Đêm đó có một trận tái đấu thảm kịch, trong đó 4 con còn lại của Mazingilane bắt Kinky Tail và ăn sống nó. Con Mapogo đầu tiên đã gục ngã và Mr. T bỏ chạy về phía Tây đoàn tụ cùng các anh em của mình. Vào tháng 7, 5 con Mapogo có mục tiêu rõ ràng là tiêu diệt liên minh Mazingilane. Kết quả là Rasta đã biến mất và Pretty Boy được đặt biệt danh cột sống vẹo. Vào cuối năm, Dreadlocks biến mất mãi mãi và nhiều năm sau đó người ta xác nhận rằng thợ săn trộm đã bắt được nó. 3 con Mapogo cuối cùng bây giờ bảo vệ phía Tây và đánh bại liên minh Matimba mạnh mẽ vào một đêm tháng 7 năm 2011. Vào ngày 16 tháng 3 năm 2012, đó là ngày mà Mr. T đã có trận chiến cuối cùng, bị thương nặng bởi 4 con Celatis. Quỷ Satan của Sabicens đã chết và thời kỳ Mapogo đã kết thúc. Makulu và Pretty Boy đã cố gắng chiếm các lãnh địa sư tử mới, nhưng mặc dù giết được con sư tử Limper thì chúng vẫn bị đuổi đi. Những vị vua già mệt mỏi vì chiến tranh và lang thang qua Kruger và Sabicens trong những ngày cuối đời của mình. Pretty Boy qua đời vì bệnh lao vào tháng 11 năm 2012. Ông trùm Makulu được thấy lần cuối ở Malamala vào tháng 3 năm 2013. Nó qua đời tại nơi đã thành lập liên minh Mapogo. 3. Liên minh Mazingilane. 5 con sư tử đực Mazingilane còn được gọi là liên minh Manileti hoặc những kẻ canh đêm. Các thành viên của Mazingilane bao gồm Dogman, Scornose, Golden Man và Hipscore, được sinh ra vào khoảng năm 2004 và 2005. Đến năm 2009, hành trình du mục của chúng tách khỏi đàn chính bắt đầu và đã di chuyển về phía nam vào Sabicens. Các anh em quyết định ở bên nhau và băng đảng bắt đầu tạo ra sự chấn động lớn trong lãnh thổ mới của mình. Đến năm 2010, liên minh mới phải đối đầu với hai con sư tử đực Mapogo mạnh mẽ, Mr. T và Kinky Tail. Cuộc gặp gỡ rất khốc liệt. Mapogo đã cách ly và giết một trong những con Mazingilane. Con Mazingilane thứ 5 bị gãy xương sống bằng sức mạnh tuyệt đối của đối thủ. Nhưng những con sư tử đực Mazingilane còn lại đã đánh trả bằng cuộc tấn công vào ban đêm và giết Kinky Tail. Những con sư tử đực Mazingilane còn lại đã tiếp quản hầu hết khu vực của vườn quốc gia Landalosi. Theo bước chân tàn bạo của những người tiền nhiệm, chúng thanh trừng tất cả các con sư tử không chịu chấp nhận sự thống trị của mình. Đàn sư tử đầu tiên bị liên minh Mazingilane nhắm đến là đàn Salala, một đàn rất được yêu mến. Trong số 8 con sư tử con, 4 con đã bị giết và chỉ còn lại 4 con sư tử cái trẻ và 3 con mẹ của chúng là sống sót. Trong năm 2010, hai con sư tử cái trưởng thành đã đầu hàng sức mạnh của liên minh Mazingilane và bắt đầu giao phối với kẻ thù. Áp lực phải duy trì nòi giống đã chi phối chúng, và mặc dù các con sư tử đực Mazingilane đã giết sư tử con của mình, chúng biết rằng các gen mạnh và tốt nhất phải được truyền đi. Mục tiêu tiếp theo của chúng là đàn Sparta. Các con Mazingilane đã giết 2 trong 3 con sư tử con. Vào đầu năm 2011, khá nhiều thành viên của đàn đã mất tích. Đàn sư tử đã bị tách ra và vì không muốn gây thêm sự chú ý, chúng không phát tiếng gọi lẫn nhau. Điều này có nghĩa chúng không thể tái hợp để đứng vững trước cuộc tấn công. Những con sư tử đực Mazingilane trở nên mạnh mẽ hơn, bơm của chúng tối hơn và dày hơn, và chiếm lĩnh nhiều vùng đất hơn. Chúng đã trị vì vùng đất trong hơn 7 năm. Các con sư tử đực Mazingilane mạnh mẽ thực sự đã gây tiếng vang với sự xuất hiện của mình, tương tự như cách liên minh Mapogo gieo rắc hỗn loạn. Liên minh Mazingilane đã ảnh hưởng lớn đến dân số sư tử ở Sabicens.
Danh tiếng của chúng đã thể hiện trên một số yếu tố. Đầu tiên là kích thước của lãnh thổ, cũng như số lần tiếp quản đàn mà chúng quản lý. Không thể khét tiếng bằng liên minh Mapogo, nhưng các con sư tử đực Majingilane cũng mạnh mẽ chẳng kém. Chúng đã làm chủ lãnh thổ của đàn Salala. Đàn Salala bị tách ra, Four Ways, States và đàn Sparta. Trong thời kỳ thống trị cực thịnh ở khu du lịch hoang dã Sabicens, ước tính chúng kiểm soát 26.676 hecta, đó là 267 km vuông. Để có cái nhìn rõ hơn, khu vực chúng tuần tra gần bằng với khoảng 5.706 sân bóng đá Mỹ, nếu tính ra chu vi lãnh thổ khoảng 64,6 km. Vào cuối thời kỳ của liên minh Majingilane, 4 anh em đã bị chia tách. Con đầu tiên qua đời là con sư tử đực Hipscore vào tháng 2 năm 2017. Những người theo dõi hành trình của 4 con sư tử đực mạnh mẽ đã dự đoán rằng nó sẽ là con đầu tiên qua đời. Nó có vẻ là người ngoài cuộc, thường là một kẻ cô đơn xa cách với nhóm. Đôi khi các anh em khác sẽ bỏ qua tiếng gầm của nó mà không trả lời ngay lập tức. Tiếp theo, con sư tử đực có bờm vàng Golden Man mất tích vào tháng 3 năm 2018. Báo cáo cho biết nó đã bị thương nặng trong một cuộc săn trâu, và cơ hội để một con sư tử già hồi phục từ vết thương như vậy là rất ít hoặc bằng không. Nó đã qua đời vì vết thương. Các con sư tử đực Dogman và Scornose là những thành viên chính của liên minh. Chúng luôn đi cùng nhau, hầu như không thể tách rời. Cuối cùng chúng cũng tách ra, cả hai đều gầy còm đi. Scornose qua đời vào tháng 4 và Dogman là vào tháng 5 năm 2018. Sau 8 năm thống trị bằng sự kinh hoàng, tuổi tác mới là nguyên nhân làm sụp đổ triều đại của chúng. Ok, như vậy là phần 1 nói về 3 liên minh đầu tiên sẽ dừng ở đây. Phần 2 mình sẽ tiếp tục nói về 2 liên minh sư tử mạnh mẽ khác. Các bạn đừng quên bấm đăng ký cũng như bật chuông thông báo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.